Giữ thẳng cái này chị, thẳng cái này, từ từ thấp chân xuống. Đúng rồi, thả lỏng ra, thả lỏng ra. Rồi hít sâu này. Rồi ok, đổi bên này. Ok. Rồi bây giờ nhé, thấp mông một. Đúng rồi, đảo bên đây nhé. Rồi gấp hai tay vào trước. Rồi gấp hai tay vào. Rồi cứ thả lỏng với nhau nhé. Hít sâu. Ok. Rồi stop.